to tell me how to live just like baby. It ain't the business of it, and I don't know why. Revolved around my life after I found another guy. Em có người yêu rồi. Còn thứ hai anh có dành không này, thứ ba anh có bận không thế, đến nhanh hết 3 ngày sau. Chỉ mong thời gian trôi mau và thứ tư đi chơi được chưa nhỉ, thứ năm không may lại mưa. Ôi mong hoài phát tiền mất thôi. Hờ nhắn tin với em rồi lại xuyên mất dài hẹn vậy đừng hẹn cho xong được. I'm with the modern chat, I'm just here girl, you have to know that I'm so nerdy, I'm nerdy. 내가 좋다고 했어. Yeah, you like me or love me, just say yes, yes, yes. And then I'm your girlfriend and you're my boyfriend. So 내가 좋다고 말해. Đã là không cần em nhưng quá nhớ, không hề quen tiếng em ngày nào chẳng có đừng vào em mà say đắm chẳng lần đầu. Đã từng là nhiều lúc dối lòng về phút yếu lòng và sau một giây nữa làm mình đau. Hello, bây giờ tôi sẽ ra ngoài đi cà phê với bạn, cùng tôi lên đồ nha. Tôi sẽ mặc chiếc váy mới này. Em này chất vải khá là mềm và mát, tuy nhiên không có lớp lót trong nha, trừ một điểm. Nhưng mà được cái form siêu bồng bềnh luôn, không thể thiếu phụ kiện. Em túi xinh của tôi. Ok, và đây là kết quả. Cùng anh từ khi bình minh vừa lên đưa ta xem nhau về những đêm buông mệt nhoài. Và anh chẳng mong gì hơn để cho bình yên ngủ quên một sớm về đây. Cứ đêm mà ngóng trông, hình như đã biết yêu rồi đúng không? Làm sao có thể nói ra hết những tâm tư trong lòng. Đến với anh nào baby, điều gì khiến trái tim còn nghĩ suy, hay là em đang chơi đùa với anh? One, two, three, four, baby, got me looking so crazy. That's a bird in a daydream. Got me feeling you, let the matter do. 누가 내게 말해도 난 đã chẳng muốn một mình cô đơn, chỉ một khoảng cách mình được gần nhau hơn, để những giấc mơ ta chạm nhau một ngày hoàng hôn mơ màng. Thấy môi anh cười, những phiền não tan biến đi, giọt nắng bên khung cửa, sao lòng em cứ mãi vẫn vương. Young boy, Nguyễn Văn Di, hold up. Khi mà anh đã bước xuống phố thì xác định luôn là phải có anh là mảnh dài. Các em lấy ly nước uống cô, cứ sớm hỏi nên sẽ chỉ nghe đến tiếng là mấy cu giờ thích đánh giá, anh sẽ nghe khi và chỉ khi anh rảnh tay. Còn nếu mà em đã cảm thấy thích anh quá thì sẽ được anh cầm tay vào lớp có cảnh hai. Nhưng bàn tay muốn nắm lấy đám mây vì em